Hương đạo tâm hồn xin kính chào quý Phật tử và chư vị hữu duyên. Kính mời quý vị ngồi xuống thật nhẹ nhàng như một cánh lá vừa rơi. Hít vào, tâm an. Thở ra, lòng lặng. Hãy cho phép chính mình được quay về với một câu hỏi đơn sơ mà thẳm sâu. Vì sao ta không bình an? Khởi nguồn của mọi phiền não. Tại sao trong lòng tôi vẫn mãi không yên? Có những lúc ta ngồi trong căn phòng yên tĩnh mà tâm lại cuồng loạn. Có những ngày mọi việc bên ngoài đều ổn, nhưng bên trong lại là dông bão. Ta không muốn khổ, nhưng sao càng cố thì càng mỏi mệt. Câu hỏi đó chính là khởi đầu cho hành trình này. Nhận diện ngọn nguồn, khổ đế, chân lý thứ nhất. Đức Phật sau khi giác ngộ đã không đem đến cho thế gian một triết lý cao siêu, mà khởi dậy bằng một sự thật giản dị nhưng sâu sắc nhất. Cuộc đời này có khổ. Đúc kha, khổ đế, chân lý đầu tiên trong tứ diệu đế. Vì sao Đức Phật không bắt đầu bằng hạnh phúc mà lại bắt đầu bằng khổ? Bởi vì chỉ khi ta thấy rõ bản chất của khổ, ta mới biết buông. Và chỉ khi ta không còn chạy trốn khổ đau, ta mới thật sự bình an. Kinh Tương Ưng Bộ ghi, như bác sĩ giỏi cần chẩn đoán bệnh trước khi kê thuốc, Như Lai cũng chỉ rõ khổ trước tiên, rồi mới chỉ con đường đưa đến sự chấm dứt khổ. Khổ từ đâu? Vì ta nắm chặt những thứ luôn thay đổi. Hãy lắng lòng lại và nhìn vào đời sống của chính ta. Ta đau vì người ta thương không còn thương ta nữa. Ta tiếc vì những điều đẹp đẽ nay không còn. Ta giận vì người ta không cư xử như mình muốn. Ta lo vì tương lai chẳng như mình hình dung. Tất cả những điều ấy chung quy lại đều bắt nguồn từ sự nắm giữ. Nắm giữ một cảm xúc đã qua, nắm giữ một người đã khác, nắm giữ một kết quả chưa đến. Và càng nắm, ta càng khổ. Bởi vì vạn pháp vô thường, mọi thứ trong đời đều đang trôi, chỉ có chấp trước của ta là cố đứng yên. Câu chuyện bước qua cánh cửa khổ đau. Xin kể quý vị nghe một câu chuyện cổ được lưu truyền trong nhà thiền Trung Hoa. Có một người đàn ông nọ vừa mất vợ vì bệnh nặng. Quá đau buồn, ông đi tìm một vị thiền sư và hỏi: "Thầy có phép nào giúp con hết khổ không?" Thiền sư đưa cho ông một cái chén sứ trắng, rồi nhẹ nhàng đánh rơi nó xuống đất. Chén vỡ. Ông giật mình. Thiền sư bảo: "Chén này như vợ ông đã vỡ rồi, muốn chắp lại sẽ càng đau tay. Chi bằng hãy học cách nhìn nó tan mà không tan theo nó." Ông lặng người. Giây phút đó ông khóc, không phải vì khổ mà vì thấy được khổ. Và từ hôm đó ông tập sống với sự thật thay vì níu kéo điều không còn. Khởi đầu của buông, nhìn lại mình một cách trung thực. Thay vì trách đời quá khó, hãy thử quay vào trong và tự hỏi: mình đang giữ điều gì trong tâm lâu nhất? Mình đã tha thứ chưa hay chỉ tạm quên? Mình có đang sống hay chỉ tồn tại giữa nỗi buồn? Sự trung thực với chính mình là bước đầu của tỉnh thức. Vì khi ta thấy rõ điều gì khiến ta không an, thì ngay khoảnh khắc đó, bình an đã bắt đầu hồi sinh. Thiền sư Nhất Hạnh có dạy: khi ta chánh niệm nhìn sâu vào nỗi đau, ta sẽ thấy gốc rễ của nó. Và khi thấy gốc rễ, tự nhiên lòng ta nhẹ lại. Như vậy, ta đã cùng nhau đi qua phần đầu tiên của hành trình. Hiểu được vì sao ta không bình an. Không phải vì đời quá khổ, mà vì tâm còn vướng. Không phải vì người khác gây khổ, mà vì ta chưa học cách tự giải thoát mình. Nhưng nếu biết buông là an, thì làm sao để buông? Buông có phải là quên, là bỏ mặc? Có cách nào để buông mà lòng vẫn yêu, vẫn trân trọng, vẫn sống hết mình? Câu trả lời sẽ đến trong phần tiếp theo, thực tập buông bỏ, nghệ thuật chữa lành bằng chánh niệm. Ở phần trước, ta đã thấy rõ một sự thật: đời không khổ bằng tâm ta không chịu buông. Nhưng buông không có nghĩa là trốn tránh. Buông cũng không phải dứt tình, bỏ nghĩa hay trở nên vô cảm. Buông là một nghệ thuật, một sự tỉnh thức, một thái độ sống đầy hiểu biết và từ bi với chính mình. Hiểu cho đúng, buông không phải là bỏ. Nhiều người sợ buông vì nghĩ rằng buông là đầu hàng, buông là quên đi người mình thương, buông là để mặc cuộc đời ra sao cũng được.
Nhưng Đức Phật chưa từng dạy ta sống bạc tình hay sống bất cần. Ngài dạy hãy sống với tâm không dính mắc, dù là với điều tốt đẹp. Vì mọi pháp đều vô thường, có hợp ắt có tan. Kinh Pháp Cú, phẩm song yếu. Buông theo tinh thần Phật Pháp là thấy rõ bản chất vô thường của mọi sự. Từ đó sống với cái thấy chân thật, không cưỡng cầu. Vẫn thương nhưng thương bằng trí tuệ. Vẫn sống nhưng sống không ràng buộc. Chánh niệm, chìa khóa của sự buông xả. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng dạy rằng chánh niệm là năng lượng giúp ta thấy sự vật như chúng đang là. Khi có chánh niệm, ta thấy rõ gốc rễ của khổ đau. Và khi thấy rõ, khổ đau sẽ không còn sức nặng. Đó là lý do vì sao mọi thực tập buông bỏ trong đạo Phật đều bắt đầu từ chánh niệm. Chánh niệm nghĩa là biết rõ mình đang nghĩ gì, cảm gì, làm gì mà không phán xét. Ví dụ, khi buồn, ta không đè nén. Ta chỉ cần thở chánh niệm và nhận diện tôi đang buồn, tôi thấy nỗi buồn này. Ta không vội loại bỏ nỗi buồn mà ôm ấp nó như một người bạn. Chính cái thấy đó, chính sự tỉnh thức đó làm mềm tâm. Và rồi, như một đám mây, nỗi buồn trôi đi. Buông không còn là việc phải làm, mà là kết quả tự nhiên của sự hiểu. Câu chuyện người Phật tử già và 3 cái túi. Có một bà cụ hơn 70 tuổi, đã quy y Tam Bảo nhiều năm. Một lần, bà đến gặp vị trụ trì và nói: "Thưa thầy, con chỉ kinh mỗi ngày, ăn chay trường, niệm Phật không gián đoạn. Nhưng sao tâm con vẫn hay phiền muộn, vẫn không thấy an vui?" Vị sư trụ trì mỉm cười, đưa bà 3 cái túi vải. Ông nói: "Mỗi cái túi này tượng trưng cho một nỗi khổ trong tâm con. Một túi là lo cho con cái, một túi là tiếc tuổi trẻ đã qua, một túi là buồn vì bệnh tật tuổi già." Ông nhẹ nhàng hỏi: "Con đã chỉ kinh, nhưng đã buông được 3 cái túi này chưa?" Bà cụ bỗng bật khóc. Đó là giây phút bà nhận ra, không phải pháp môn chưa linh nghiệm, mà là bà chưa thật sự đặt xuống được gánh nặng trong lòng. Kinh Tăng Chi Bộ ghi: "Tâm người tu ví như giọt nước trên lá sen. Dù mưa rơi xuống, nước không dính. Dù gió thổi mạnh, lá vẫn che chở giọt nước." Đó là tâm biết buông, tâm không dính mắc. Thực hành 3 bước tập buông bỏ. 3 bước thực tập đơn giản, giúp ta dần dần chuyển hóa phiền não thành an lạc. 1. Thấy rõ, chấp nhận sự thật. Đừng phủ nhận khổ đau. Chánh niệm để nhìn sâu và thấy rõ điều gì đang trói mình lại. 2. Thở, buông bằng hơi thở. Thực tập hơi thở chánh niệm như sau: hít vào, tôi nhận biết nỗi buồn này. Thở ra, tôi mỉm cười với nó. Không cần đẩy đi, chỉ cần ở lại với nó mà không đồng hóa mình với nó. Dần dần, nỗi đau sẽ nhẹ như sương mai tan trong nắng. 3. Thay đổi góc nhìn, thấy cái đẹp trong cái mất. Một trong những cốt tủy của Phật Pháp là: trong khổ có nhân hạnh phúc, trong mất mát có mầm giác ngộ. Ví dụ, người rời đi dạy ta biết trân trọng người còn lại. Khổ đau dạy ta quay về tìm bình an bên trong. Thiền sư Ajahn Chah từng nói: cái ly này đã vỡ rồi, chỉ là chưa đến lúc nó vỡ. Biết vậy, ta trân trọng từng khoảnh khắc khi nó còn nguyên vẹn. Vậy đó, buông không đến từ một ý chí gượng ép, mà là kết quả của cái thấy sâu sắc, chánh niệm và tình thương. Buông không phải là lùi bước, mà là bước đi thật vững trên con đường tự do nội tâm. Nhưng hành trình này sẽ ra sao nếu ta phải buông bỏ một người thân yêu, một ký ức đẹp, một mối tình khắc cốt ghi tâm, buông một người thương mà không khổ? Ở phần này, ta sẽ cùng bước vào một vùng đất tinh tế và nhiều giằng xé nhất của đời sống nội tâm. Buông một người khi ta vẫn còn yêu, còn thương, còn mong nhớ. Câu hỏi cũ, khổ đau mãi mới. Có bao giờ bạn tự hỏi: vì sao tôi vẫn không quên được người ấy? Vì sao đã chia tay lâu rồi, lòng vẫn chưa bình an? Vì sao tình yêu này, dù đẹp, lại mang đến quá nhiều nước mắt? Đức Phật dạy trong Kinh Tương Ưng: chính ái dục là nguyên nhân của khổ đau. Có ái thì có chấp thì có sầu. Dứt ái là dứt khổ. Nhưng
Làm sao để dứt? Làm sao để buông mà không gạt bỏ cảm xúc? Tình cảm không sai, chấp mới khổ. Tình cảm vốn không có tội. Yêu thương vốn là chất liệu đẹp của cuộc sống. Chỉ khi ta dính mắc vào hình tướng, vào kỳ vọng, vào ảo tưởng rằng người ấy sẽ mãi như thế, khổ đau mới bắt đầu. Kinh Kim Cang viết: phàm sở hữu tướng, giai thị hư vọng. Nhược kiến chư tướng phi tướng, tức kiến Như Lai. Nghĩa là cái gì có hình tướng đều là giả tạm. Thấy các tướng mà không chấp tướng, ấy là thấy được Phật tánh. Chúng ta đau vì giữ khư khư một hình bóng không còn. Ta thương nhưng lại thương cái không thật. Ta yêu nhưng lại yêu chính những vọng tưởng của mình. Câu chuyện cô gái buông người mình thương. Một cô gái nọ đến chùa với đôi mắt đỏ hoe. Cô nói với vị sư rằng: con yêu một người, đã yêu sâu sắc, nhưng vì duyên nghiệp, chúng con không thể ở bên nhau. Con cố quên, cố buông, mà lòng cứ nhức nhối. Vị sư mỉm cười. Ông đưa cho cô một ly nước và nói: con cầm ly nước này, duỗi tay ra, giữ lấy. Cô gái giữ. Một lúc sau, tay bắt đầu mỏi. Vị sư hỏi: nặng không? Cô nói: dạ có, càng lúc càng nặng. Sư nói: ly nước không đổi, nhưng thời gian con nắm giữ làm nó trở thành gánh nặng. Tình cảm cũng vậy, càng giữ chặt càng đau. Đến lúc phải học đặt ly nước xuống để tay được nghỉ. Thương nhưng phải thương trong tự do. Thiền sư Thích Nhất Hạnh từng nói: yêu một người là trao cho họ quyền tự do, không phải xiềng xích. Nếu tình yêu của bạn làm cả hai đau khổ, đó chưa phải là tình yêu đích thực. Trong đạo Phật, tình yêu vô ngã, vị tha và không ràng buộc chính là lý tưởng. Không chiếm hữu, không ghen tuông, không đòi hỏi đổi lại. Khi thương một người, bạn có thể gửi lời chúc lành cho họ trong tâm. Buông họ đi nếu sự rời xa là cần thiết. Giữ lại những ký ức đẹp như một phần nhân duyên. Bạn thương nhưng không lệ thuộc. Bạn nhớ nhưng không níu kéo. Thực tập buông người thương một cách lành. Bạn có thể áp dụng thiền buông bỏ qua 3 bước. 1. Nhận diện cảm xúc. Tôi đang nhớ, tôi đang tiếc, tôi đang đau. Hãy chấp nhận điều đó như một phần tự nhiên của con người. Đừng gạt bỏ, đừng tự trách. 2. Thở vào quán chiếu. Hít vào, tôi thấy người ấy trong tôi. Thở ra, tôi mỉm cười và buông người ấy trong bình an. Không cố xóa bỏ hình ảnh, chỉ nhẹ nhàng trả lại họ cho chính họ. 3. Thấy rõ bản chất nhân duyên. Có duyên thì hợp, hết duyên thì tan. Ai đến là khách quý, ai rời cũng là thầy dạy mình một bài học. Buông một người không phải là lãng quên. Buông một người là cách để ta được tự do. Nhưng cuộc sống không chỉ là những mối tình riêng. Có những thứ sâu hơn cả tình cảm. Đó là những kỷ niệm cũ, những tổn thương quá khứ, những vết thương trong lòng chưa lành. Làm sao để buông nỗi hận, nỗi oán, những ký ức từng làm ta gục ngã? Buông quá khứ, chữa lành vết thương trong tâm. Quá khứ, nơi tâm hồn từng rạch máu. Ai trong chúng ta cũng từng bị tổn thương. Một lời xúc phạm, ta chẳng thể quên. Một lần phản bội, ta không thể tha thứ. Một nỗi đau tuổi thơ như mũi dao ghim mãi trong tim. Có những ký ức đã mở trong thời gian, nhưng cảm xúc đi kèm thì vẫn rỉ máu. Chúng ta cứ nghĩ thời gian sẽ chữa lành, nhưng thời gian không thể xoa dịu một vết thương mà ta cứ gãi mãi, nhớ mãi, nhắc mãi. Đức Phật từng hỏi: nếu có người trao cho con một cục than đang cháy, con có nắm giữ hoài không? Ta sẽ buông ngay, vì biết nó sẽ thiêu cháy bàn tay. Vậy mà với nỗi hận, nỗi đau, nỗi oan khuất, ta lại cứ ôm giữ để nó thiêu rụi tâm hồn từng ngày. Tại sao ta khó buông quá khứ? Vì ta nghĩ họ đã làm tổn thương tôi phải nhớ để không quên. Tôi khổ vì họ, tôi phải ghim lại để không bị lặp lại. Tôi bị xúc phạm, tôi cần sự công bằng. Nhưng thật ra, người đã làm tổn thương bạn có thể đã quên rồi. Chỉ còn bạn đang tự đâm mình bằng lưỡi dao ký ức. Kinh Tăng Chi Bộ dạy: giống như một người bị trúng tên,
Thay vì tìm cách rút tên ra và chữa lành, lại cứ mãi oán trách người bắn, thì vết thương chỉ thêm lở loét. Ta đau không chỉ vì vết thương đầu tiên, mà vì ta không chịu ngừng tự làm đau mình lần thứ 2, 3 và mãi mãi. Câu chuyện người phụ nữ mang gánh đá. Ngày xưa, có một người phụ nữ đi đến bên dòng sông, trên vai là bao đá nặng. Bà mệt, gù lưng, không còn thấy được ánh mặt trời. Một vị thiền sư hỏi: sao bà mang đá nặng như vậy? Bà đáp: đây là những gì người ta đã làm với tôi. Là lời chồng chửi, con cãi, đời bạc đãi, bạn phản bội. Vị sư hỏi: thế nó giúp gì cho bà? Bà im lặng. Vị sư nói: nếu bà đặt nó xuống, bà có thể đi xa hơn, nhẹ hơn, sống lại được. Đá của đời không ai buộc ta phải vác mãi, chỉ là ta không chịu đặt xuống. Phật Pháp dạy chữa lành quá khứ thế nào? 1. Nhận diện khổ thủ, cái khổ do ôm giữ. Trong Tứ Diệu Đế, Đức Phật nói đến khổ, nhưng cũng nhấn mạnh nguyên nhân khổ là ái thủ, chấp thủ vào cảm xúc, vào quá khứ, vào cái tôi. Khi ta biết rằng nỗi khổ không đến từ quá khứ, mà từ sự ôm giữ quá khứ, ta mới bắt đầu hành trình chữa lành thật sự. 2. Thực tập quán chiếu nhân duyên. Kinh Pháp Cú viết: tất cả pháp hữu vi đều do duyên sanh. Khi duyên tan, pháp cũng tan. Hiểu được điều này, đau khổ tự rời ta. Ai làm khổ ta cũng chỉ là một nhân duyên trôi qua. Oán trách chỉ là sợi dây trói ta với người đó mãi không dứt. Bạn không tha thứ vì họ xứng đáng. Bạn tha thứ vì bạn xứng đáng với sự bình an. 3. Trở về hiện tại, buông quá khứ trong từng hơi thở. Thiền sư Thích Nhất Hạnh dạy: quá khứ không còn, tương lai chưa đến. Chỉ có hiện tại là mảnh đất ta có thể sống, chữa lành, yêu thương. Khi tâm bạn ở đây và bây giờ, quá khứ không còn quyền lực trên bạn nữa. Thực tập nghi thức thiền buông quá khứ 3 bước. Bước 1. Ghi nhận nỗi đau. Hãy viết ra những điều bạn chưa thể tha thứ, những chuyện bạn còn hận, những ký ức khiến bạn đau. Đặt tên cho chúng. Đây là nỗi đau khi bị phản bội. Đây là vết thương do mẹ nói lời làm tôi tủi thân. Bước 2. Quán chiếu. Người làm tôi đau cũng từng là người đau. Tôi chọn không làm vết thương truyền kiếp. Tôi nguyện dừng lại tại đây để bình an nảy mầm. Bước 3. Thở và tha thứ. Hít vào, tôi thấy tôi ôm lấy vết thương ấy. Thở ra, tôi buông nó như một áng mây tan giữa trời. Lặp lại nhiều lần. Như cánh hoa rơi, bạn không cần níu lại. Cứ để nó rơi và mỉm cười. Ta đã học cách buông người, buông chuyện, buông vết thương. Nhưng còn một thứ ta ít nhận ra nhất đang âm thầm tạo khổ đau. Đó là sự kỳ vọng đối với bản thân, với người thân, với đời. Buông kỳ vọng, sống nhẹ nhàng trong tỉnh thức. Kỳ vọng, nguồn gốc của nhiều khổ đau. Chúng ta thường nghĩ mình đau vì người khác không đúng như mình mong đợi. Nhưng sự thật là ta đau vì chính kỳ vọng trong tâm mình. Ta mong con cái hiếu thuận, mong người yêu phải thấu hiểu, mong đời sống phải suôn sẻ như mình sắp đặt. Và rồi, khi con cái lời, ta thất vọng. Khi người thương lạnh nhạt, ta tổn thương. Khi cuộc sống không như ý, ta oán trách số phận. Đức Phật dạy trong Kinh Tăng Chi Bộ: mong cầu mà không được là khổ. Kỳ vọng tưởng là tình yêu, nhưng nếu không tỉnh thức, nó trở thành xiềng xích vô hình, trói chặt ta vào những điều không nằm trong tay ta kiểm soát. Vì sao kỳ vọng dẫn tới khổ? Vì kỳ vọng là mong người khác hành xử theo cái mình cho là đúng, đòi hỏi cuộc đời phải theo ý mình, tạo ra một phiên bản lý tưởng trong đầu, rồi thất vọng khi thực tế khác xa. Kỳ vọng giống như vẽ ra một bức tranh trong mộng, rồi giận dữ khi đời không chịu tô màu như ý ta. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật nói: không có gì ràng buộc tâm người bằng tham ái. Buông ái, người ấy tự do như chim giữa hư không. Kỳ vọng chính là một dạng tham ái vi tế. Không phải là tham vật chất, mà là tham điều mình muốn xảy ra. Câu chuyện vị thiền sư và cái chén vỡ. Có một vị thiền sư nổi tiếng rất từ bi. Một ngày nọ, học trò hỏi:
Thầy thương cái chén ngọc quý này lắm, sao thầy không cất đi mà lại dùng hàng ngày? Thầy mỉm cười. Ta thương cái chén, nhưng trong tâm ta đã thấy nó vỡ rồi. Vì ta biết bản chất của mọi thứ là vô thường, nên khi nó vỡ, tâm ta không khổ, không tiếc. Khi nó còn, ta trân quý. Khi nó mất, ta buông. Làm sao để buông kỳ vọng? Một, nhận ra ai cũng có con đường riêng. Mỗi người là một dòng sông, không ai giống ai. Không thể bắt người khác chạy theo hướng mình muốn. Trong Kinh Pháp Hoa, Phật dạy, tất cả chúng sanh đều có Phật tánh. Ai rồi cũng sẽ thành Phật, theo duyên, theo thời. Ta chỉ có thể gieo hạt, còn nở hoa hay không là chuyện của duyên. 2. Hành trì tâm tùy duyên. Buông kỳ vọng không có nghĩa là vô trách nhiệm, mà là toàn tâm làm điều đúng, rồi để mọi việc tùy duyên thành tựu. Thiền sư Tuệ Trung từng dạy, tùy duyên tiêu cựu nghiệp, vô tâm đối thị phi. Khi tâm đã vô cầu, vô chấp, vô phân biệt, ta sẽ thấy an lạc giữa bao điều trái ý. 3. Thực tập vô ngã trong tương giao. Kỳ vọng thường xuất phát từ ngã. Cái tôi cho rằng tôi đúng, tôi biết, tôi cần. Nhưng khi hiểu sâu giáo lý vô ngã, ta biết người kia có quyền sống khác ta. Họ không có nhiệm vụ phải làm ta vui. Và hạnh phúc thật sự không đến từ kiểm soát, mà đến từ buông xả. Đức Phật dạy, người có trí không chấp thân này là ta, cảm thọ là ta, tư tưởng là ta. Vì vậy, họ không oán, không cầu, không khổ. Thực tập thiền buông kỳ vọng. Hãy ngồi yên, nhắm mắt, trở về với chính mình. Hít vào, tôi thấy rõ kỳ vọng trong tôi. Tôi muốn ai đó thay đổi, tôi muốn kết quả tốt đẹp. Thở ra, tôi buông tất cả. Tôi chấp nhận mọi thứ như nó đang là. Hít vào, tôi thấy sự bình yên không nằm ở việc người khác làm gì. Thở ra, tôi chọn thương yêu mà không ràng buộc. Đến đây, chúng ta đã cùng đi qua hành trình buông bỏ. Buông người, buông chuyện, buông quá khứ, buông kỳ vọng. Tưởng như đã nhẹ, nhưng vẫn còn một điều nữa giữ ta lại. Chính là buông cái tôi, cái ngã sâu thẳm và vi tế nhất trong mỗi chúng ta. Nếu không buông cái tôi, mọi pháp tu cũng dễ rơi vào ngã mạn, tranh chấp, khổ đau. Buông cái tôi, trở về với tâm không. Cái tôi, cội nguồn của mọi vô minh. Trong suốt hành trình tu tập, Đức Phật không ngừng chỉ dạy về vô ngã. Vì sao? Vì cái tôi hay ngã chấp chính là căn gốc của khổ đau. Chúng ta khổ không phải vì thế giới quá tàn nhẫn, mà vì trong ta luôn có một cái tôi mong manh, dễ tổn thương, luôn cần được bảo vệ. Một lời chê, tổn thương. Một cái nhìn lạnh, giận dữ. Một lần thất bại, mặc cảm. Tất cả đều đến từ chấp rằng tôi là quan trọng, tôi phải được công nhận. Đức Phật dạy trong Kinh Tương Ưng, tất cả pháp đều vô ngã. Thấy rõ điều này thì khổ đau không thể nắm giữ được. Cái tôi ngụy trang, nhiều dạng, nhiều lớp. Cái tôi không chỉ là sự kiêu ngạo, nó còn hiện ra trong cả nỗi tự ti, so sánh, bảo thủ, ganh tị, hơn thua. Nó núp bóng trong ý nghĩ tôi tốt hơn, hay tôi tệ quá, tôi không xứng đáng. Thậm chí tôi là người tu giỏi hơn. Vì vậy, có người tu mà càng tu, ngã mạn càng lớn, lại càng xa đạo. Thiền sư Ban Cây từng dạy, tâm người ta vốn là Phật, chỉ vì chấp ngã mà thành phàm. Câu chuyện người giữ cửa và ông vua. Ngày xưa có một ông vua rất kiêu ngạo. Một hôm, ông muốn đến thăm một vị đạo sư nổi tiếng về trí tuệ. Đến cổng, vị giữ cửa ngăn lại. Thưa ngài là ai? Vua tức giận. Ta là quốc vương của đất nước này, không biết ta sao? Người gác cười. Ở đây, ai có ngã lớn thì phải đợi ở ngoài. Chỉ người vô ngã mới có thể bước vào gặp đạo. Vua im lặng, trở về và bắt đầu quá trình tu tập để hạ lòng kiêu mạn. Nhiều năm sau, ông quay lại, chỉ đáp nhẹ. Tôi là một hành giả, đang học cách không còn là gì cả. Lúc đó, cánh cửa mở ra. Làm sao để buông cái tôi? Một, quán chiếu về vô ngã. Ta không phải là thân, vì thân này sinh diệt.
Ta không phải là cảm thọ, vì cảm thọ thay đổi không ngừng. Ta không phải là suy nghĩ, vì ý tưởng cũng sinh, diệt, tan biến. Trong kinh Vô Ngã Tướng, Phật dạy, thân này không phải của ta, không phải là ta, không phải tự ngã của ta. Thấy rõ điều này, tâm liền nhẹ như mây. 2. Nhìn người bằng mắt thương, không bằng cái tôi. Thay vì tôi đúng, người sai, tôi hay, họ dở, tôi giỏi, họ cần học theo tôi, thì hãy quán tất cả chúng sanh đều đang khổ, đều đang đi trên con đường học đạo. Không ai hơn, không ai kém, chỉ là chưa đến lúc giác ngộ. Như lời thiền sư thường chiếu dạy, biết người là trí, biết mình là giác. Thấy lỗi mình là bước đầu thành Phật. 3. Sống giản dị, buông danh, buông hơn thua. Cái tôi rất thích được khen, được chú ý, được hơn người. Nhưng Pháp chỉ hiện khi ta lặng lẽ và dõng dang. Đức Phật từng nói, giống như nước đọng trong bát không thể thấy trăng, tâm đầy ngã mạn không thể thấy đạo. Buông cái tôi không phải là biến mất, mà là sống tỉnh thức để không còn bị nó điều khiển. Thực tập quán vô ngã 3 phút. Hãy ngồi yên để gió tâm lặng xuống. Hít vào, tôi thấy trong tôi có cái tôi muốn được công nhận, được yêu thương, được đúng. Thở ra, tôi mỉm cười với cái tôi ấy và nhẹ nhàng buông nó xuống. Hít vào, tôi thấy tôi không là ai cả, chỉ là hơi thở, là sự sống. Thở ra, tôi trở về với tâm không, tâm rộng mở, tâm vô hạn. Buông cái tôi là bước đi sâu nhất trong đạo, là điều khó nhất, nhưng cũng là điều mở ra tự do chân thật nhất. Khi ta buông ngã, ta thấy mọi sự không còn là vấn đề. Người thương, kẻ ghét, thuận duyên, nghịch cảnh đều là Pháp đang dạy ta trưởng thành. Và còn một điều nữa, rất nhỏ nhưng lại âm thầm cột chặt ta vào vòng luân hồi. Buông dính mắc với thân thể này, với mạng sống này, là bước đi quan trọng nhất trong tiến trình xả bỏ hoàn toàn. Buông thân mạng, vượt qua nỗi sợ cái chết, nỗi sợ tối hậu của con người, cái chết. Hầu hết mọi nỗi sợ, dù là sợ bệnh, sợ nghèo, sợ mất đi người thân hay sợ thất bại, khi truy sâu đến tận gốc rễ, đều dẫn về một điểm: nỗi sợ mất mạng sống này. Con người từ lúc sinh ra đã bắt đầu đi dần về cái chết, nhưng suốt đời lại trốn chạy sự thật ấy bằng mọi cách. Đức Phật dạy, sinh tử là sự thật không tránh khỏi, người trí quán niệm vô thường. Kẻ mê sống như sẽ tồn tại mãi mãi. Cái chết, phản diện hay cố vấn ân cần, cái chết không phải là kẻ thù, nó là người nhắc ta sống tỉnh thức. Khi quán chiếu về cái chết, ta bắt đầu trân trọng từng khoảnh khắc, bớt sân si, giảm chấp trước, thấy rõ điều gì mới là giá trị thật. Lão Tử từng nói, biết sống là gần chết, biết chết là gần sống. Sự sống và cái chết không phải hai điều tách biệt, mà là hai nhịp thở trong một dòng luân hồi vô tận. Câu chuyện vị thầy già chết. Một vị thiền sư già biết ngày viên tịch của mình đã đến gần. Ông gọi đệ tử lại và nói, ngày mai thầy sẽ chết, nhưng hãy coi đó như một bài học lớn. Hôm sau, ông nằm yên, nhắm mắt, trút hơi thở cuối cùng trong tỉnh thức. Các đệ tử khóc than. Đúng lúc ấy, ông ngồi dậy, mỉm cười. Các con, hãy nhớ, thân này không phải ta. Nếu các con còn đau đớn vì sự ra đi của nó, là các con chưa thật sự hiểu đạo. Nói rồi, ông nằm xuống, an nhiên ra đi, lần cuối cùng. Câu chuyện khiến người nghe bàng hoàng, nhưng cũng khai mở một sự thật sâu sắc. Chết không đáng sợ, điều đáng sợ là sống mà không hiểu gì về sự sống. Buông dính mắc với thân. Chúng ta thương cái thân này quá. Chúng ta sợ nó già, sợ nó đau, sợ nó biến mất. Nhưng thân này là vô thường, là mượn tạm, là chiếc áo trọ qua đêm. Trong kinh Kim Cang, Phật dạy, tất cả pháp hữu vi, như mộng, huyễn, bọt, bóng. Nếu thân này như mộng thì có gì để sợ khi mộng tan. Buông dính mắc với sự tồn tại. Có người không chấp thân, nhưng chấp tôi còn tồn tại. Chúng ta sợ bị quên lãng, sợ tan biến, sợ không là gì nữa. Nhưng trong cái nhìn của đạo, không có tôi để chết thì cũng chẳng có gì để mất.
Đức Phật dạy trong kinh Đại Bát Niết Bàn: người không chấp ngã thì sinh tử như mây trôi. Người còn chấp tôi đang sống thì cái chết là cánh cửa đóng. Người buông được cái tôi ấy thì cái chết chỉ là một bước chuyển. Thực tập quán niệm về cái chết. Hãy ngồi yên, lặng nghe từng hơi thở trôi qua như dòng sông thời gian. Hít vào, tôi biết thân này đang già đi, từng ngày, từng phút. Thở ra, tôi chấp nhận sự thật ấy với lòng bình thản. Hít vào, tôi thấy cái chết không phải là kết thúc mà là sự trở về. Thở ra, tôi buông sợ hãi, tôi buông dính mắc, tôi buông cả cái tôi đang sợ hãi ấy. Sống không sợ chết chính là sống thật sự. Buông được thân là buông được cái vỏ ngoài. Buông được sợ chết là buông được nỗi sợ tận sâu trong gốc rễ. Nhưng vẫn còn một điều nữa, âm thầm, tinh tế nhưng rất khó buông. Đó là buông tâm bám chấp vào kết quả, công đức, vào con đường tu hành của chính mình. Buông sự hơn, thua, chứng, đắc, kể cả buông luôn ý nghĩ tôi đã buông. Đó mới là buông xả tuyệt đối. Vâng, Hương Đạo Tâm Hồn xin kính mời quý Phật tử và quý vị hữu duyên cùng lắng lòng bước vào buông pháp, vượt qua sự dính mắc vi tế trong tu tập. Khi pháp trở thành sợi dây trói vàng, tu tập là để giải thoát. Nhưng có một nghịch lý sâu kín mà ít ai nhận ra. Ngay cả sự tu tập nếu bám chấp cũng trở thành một hình thức ràng buộc. Người mới học đạo thường dính mắc vào pháp môn. Thiền là cao nhất, niệm Phật là duy nhất, giáo lý này đúng, cái kia sai, vân vân. Người đi sâu hơn lại dính mắc vào cảm giác an lạc, trạng thái thiền định, hay ý nghĩ mình đã chứng ngộ, mình đang tiến bộ, mình đang tạo phước. Tất cả đều là vi tế của bản ngã ẩn dưới vỏ bọc tu hành. Đức Phật dạy trong kinh Kim Cang: nếu có người nói Như Lai có chứng đắc đạo quả A-la-hán thì đó là người hủy báng Phật. Vì sao? Vì trong cảnh giới chân thật không có ai để chứng, không có gì để đắc. Câu chuyện lưu giữ phép màu hay buông bỏ để tự do. Một thiền sinh trẻ đến xin học với vị thiền sư già. Ngày đầu tiên, vị thầy hỏi: con đến đây để học gì? Người học trò đáp: con muốn học cách đạt đến trạng thái vô niệm, thấy được bản thể chân thật. Thầy cười: tốt, vậy từ nay mỗi ngày con chỉ cần quét sân. Nhiều tháng trôi qua, người đệ tử bắt đầu thấy những ánh sáng, những cảm nhận lạ lùng khi ngồi thiền. Anh vội vàng kể lại với thầy. Thầy gắt: quên hết đi, quét sân tiếp. Anh không hiểu, tủi thân, nhưng vẫn vâng lời. Một ngày, mọi cảm giác huyền diệu kia biến mất. Anh buồn bã, tưởng mình thoái hóa, đến kể thầy nghe. Thầy mỉm cười: tốt lắm, bây giờ con đã bắt đầu thật sự tu. Đôi khi, từ bỏ ngay cả cảm giác đang tu mới là bước đầu tiên để bước vào đạo. Buông chấp vào pháp môn, mỗi con đường đều về đích. Phật không bao giờ dạy chỉ có một con đường. Kinh Đại Bát Niết Bàn có câu: như trăm ngàn con sông chảy về biển lớn. Các pháp môn tuy khác đều dẫn về Niết Bàn. Tu thiền là rửa tâm ngay nơi hiện tại. Tu tịnh là nương hạnh nguyện và tha lực để về tịnh độ. Tu mật là vận hành tâm và năng lượng vi tế để chuyển hóa nội thân. Không có cái đúng tuyệt đối cho tất cả, chỉ có cái phù hợp cho từng căn cơ, thời điểm và nghiệp lực. Trang Tử từng nói: cá không tranh nước, chim không tranh mây. Chân đạo không tranh luận, không hơn thua pháp môn. Buông chấp vào kết quả, công đức cũng phải buông. Người mới học đạo thường ưa tích công đức, cúng dường nhiều để được phước, hành thiện để đời sau sung sướng, niệm Phật để về cõi lành. Đó là khởi đầu tốt. Nhưng nếu chấp vào công đức, ta lại đang mua bán tâm linh. Phật dạy: cúng dường mà không chấp công đức, phước ấy mới là vô lượng. Người tu cao không tích phước để hưởng, mà tích phước để buông, để bước qua bờ giác. Trong kinh Bát Nhã, Bồ Tát quán tự tại hành thâm, không thấy có gì để đắc nên vượt qua mọi khổ ách. Buông cả ý niệm ta đang buông. Cái vi tế nhất là cái tôi của người tu hành. Ngay cả ý nghĩ tôi đã hiểu đạo, tôi đã xả được rồi, cũng là ngã chấp. Người chí hành đạo như uống nước, lạnh nóng tự biết. Không cần khoe, không cần chứng, không cần gọi tên.
Tổ Bồ Đề Đạt Ma từng dạy: chân tu không cầu Phật, không trụ nơi đạo, không thấy có chứng. Đến khi ta quên mình đang tu, quên cả người tu và đối tượng để buông, lúc ấy tâm mới thật tự do. Thực tập quán chiếu về Pháp cũng phải buông. Ngồi yên, nhắm mắt, hít vào, tôi thấy mình đang đi trên con đường tu học. Thở ra, tôi mỉm cười vì biết mình còn nhiều dính mắc. Hít vào, tôi thấy lòng ham muốn chứng đắc, thành tựu. Thở ra, tôi buông luôn cả ham muốn đó. Như người leo núi, đến đỉnh rồi, cũng bỏ luôn gậy. Tôi tu không vì muốn thành ai cả, chỉ để trở về với chính mình. Buông Pháp không phải chối bỏ con đường tu, mà là đi con đường ấy với tâm dõng dang, không bị mắc kẹt vào nó. Như người qua sông, dùng chiếc thuyền, nhưng đến bờ rồi, phải biết buông thuyền. Và sau tất cả, chúng ta sẽ thấy chỉ khi buông hết mới thật sự bắt đầu sống. Tâm buông, đạo mở, bình an không tìm là trở về. Càng tìm an, càng mất an. Hầu hết chúng ta đều mải miết đi tìm bình an, tìm trong công việc ổn định, tìm trong những mối quan hệ đẹp, tìm trong một ngôi nhà yên tĩnh giữa núi non. Nhưng càng tìm, ta lại càng bất an. Vì sao? Vì bình an không nằm ở hoàn cảnh ngoài ta, mà ở cách tâm ta vận hành trong hoàn cảnh đó. Buông không phải bỏ mặc, mà là buông chấp. Buông không phải là từ bỏ mọi thứ, không phải rút vào rừng sâu, không sống, không yêu thương, mà là buông sự dính mắc vào kết quả. Buông ý muốn điều khiển mọi thứ theo ý mình. Buông cái tôi luôn muốn đúng, muốn hơn, muốn kiểm soát. Đức Phật dạy, chấp trước là gốc của khổ đau. Biết buông là bắt đầu bước vào đạo. Chuyện người nghèo đi xin mà đang giàu, một người nghèo lang thang đi ăn xin. Suốt mấy chục năm, ông đi khắp nơi mong có ai đó cho mình một chút tiền, chút gạo. Đến một hôm, một vị đạo sư nhìn ông rồi hỏi: ông đang ngồi trên gì vậy? Một cái hòm cũ. Ông có bao giờ mở nó ra chưa? Chưa, tôi nghĩ nó chỉ là một cái hòm rỗng. Đạo sư mỉm cười, bảo ông mở thử. Bên trong là một kho báu. Ông đã đi khắp nơi tìm kiếm, trong khi tài sản quý giá nhất luôn nằm ngay dưới chân mình. Cũng vậy, ta đi tìm bình an, mà quên rằng tâm an là đạo mở. Tâm buông thì cảnh giới liền thay đổi. Một cái tâm biết buông, dù giữa chợ đời vẫn thấy nhẹ. Một cái tâm chấp chặt, dù ở chùa, giữa tiếng chuông cũng thấy khổ. Lời Phật dạy, không phải núi rừng thanh tịnh, mà là tâm người mới khiến thế gian an hay bất an. Tâm như nước, buông là lặng. Tâm như gió, buông là mát. Tâm như hoa, buông là nở. Bình an không ở đâu xa, là trở về. Không phải học thêm nhiều điều mới, mà là bỏ bớt những gánh cũ. Không phải leo lên núi cao, mà là ngồi xuống, thở thật sâu. Bình an không ở tương lai, không ở khi mọi việc hoàn hảo, không ở người khác thay đổi, mà ở khi ta thấy đủ trong khoảnh khắc hiện tại. Mỗi ngày dành vài phút ngồi yên, chỉ để lắng tâm mình xuống, tự hỏi: hôm nay có điều gì khiến tâm ta vướng? Ta có đang đòi hỏi quá nhiều ở cuộc đời không? Nếu chỉ cần một điều, thì điều gì làm ta thấy an nhất? Rồi buông, chỉ một điều thôi. Và nhìn tâm mình dần nhẹ như gió. Khi tâm biết buông, đạo tự mở. Khi lòng nhẹ đi, thế giới đổi thay. Bình an không cần đi tìm, chỉ cần trở về. Đức Phật từng dạy, người có tâm không còn nắm giữ là người bước trên đạo lộ của tự do. Không giữ, không chống, không chạy, chỉ cần trở về là đủ. Hương đạo tâm hồn xin cảm ơn quý Phật tử và quý vị hữu duyên đã đồng hành suốt hành trình hôm nay. Chúng ta đã cùng nhau chiêm nghiệm về buông bỏ, chữa lành, trở về như một đóa sen nở ra từ bùn, ngát hương giữa cuộc đời vốn nhiều hệ lụy. Nếu có một điều gì còn đọng lại sau những lời này, mong đó là sự nhẹ đi trong tâm, một tiếng thở ra không còn chấp thù. Bởi bình an, rốt cuộc, không ở đâu xa. Không cần đi tìm, chỉ cần buông xuống là về tới. Và nếu quý vị vẫn còn thao thức với câu hỏi:
Đức Phật thật sự là ai? Vì sao một người từ bỏ ngai vàng lại trở thành bậc thầy của nhân loại? Xin mời quý vị đón xem video kế tiếp với chủ đề Đức Phật là ai? Người không có gì mà có tất cả. Phát sóng vào lúc 19 giờ 30 phút tối thứ Tư, ngày mùng 2 tháng 7 tại kênh Hương Đạo Tâm Hồn. Hẹn gặp lại quý vị trong không gian của tĩnh lặng, nơi ánh sáng của chánh pháp luôn hiện hữu. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.